ra sao. Đang yêu ai quen ai, anh nhìn em trông gầy hơn trước đây. Anh cứ thắc mắc mãi, sao em đăng story, ôi trời ơi, may mắn nào cho đúng. Trong khi em chỉ là một đứa mơ được ao, đến khi nào em mới biết thành công nhà. Không sao mà anh đây rồi em ơi, để anh lo bao lâu nay em đã cố mạnh mẽ rồi. Chỉ một lần xem thôi, em sẽ hiểu được cách chọn các loại payment. Trong thương mại khi giao dịch, nhớ lấy vài yếu tố sau thì em sẽ không bị ai lừa bao giờ. Mỗi 7 yếu tố thôi em phải nhớ khắc cốt ghi tâm, cho ngày mai em sẽ được thanh toán link này. Alo, xin chào cô chú, xin chào các bạn. Chúng tớ đài phát thanh truyền hình tiếng nói ngoại thương số 1721 đã quay trở lại rồi đây. Nhận được rất nhiều những yêu cầu tha thiết từ quý khán giả có tên K56CLC3 không bay không về. Chủ đề tập này của chương trình sẽ là 7 yếu tố quan trọng để chọn phương thức thanh toán quốc tế phù hợp. Ta-da! Đầu tiên, vậy thì 4 phương thức thanh toán chính mà chúng tớ sẽ cùng các bạn điểm qua trong chương trình lần này, bao gồm các phương thức tưởng không quen mà quen không tưởng. Để đáp ứng yêu cầu vừa vui lại và có kiến thức, 7 yếu tố trong chủ đề này sẽ được tóm tắt bằng 7 mẫu chuyện cẩu lương nhưng không phém phần sâu sắc từ đội ngũ phóng viên nằm vùng của chương trình. Let's get start. Mẫu chuyện 1, Political Situation, lô chứng vịt lộn sống và tình yêu ngăn cách bởi bom xăng mìn nổ. Chống tay suy nghĩ hỏi trời, bên kia giông bão gửi hàng làm sao? Chuyện rằng anh ít có một lô hàng chuẩn bị gửi sang bên Y. Khổ rằng anh đi ở Hồng Kông mà Hồng Kông thì qua anh mới đọc được tin Hồng Kông đang biểu tình, nhà cửa hàng hóa còn chẳng mấy cái nguyên vẹn. Trong mơ anh cũng choáng tỉnh thấy lô hàng trứng vịt lộn sống của mình sắp bị mang đi chế tạo bom xăng mìn nổ rồi. Bác thang lên hỏi ông trời, ông cho tôi biết payment nào đây? Bụt xuất hiện trong làn mây trắng. Ông hỏi thì tôi xin thưa, nếu mà bạo loạn chớ dùng OA, cộng thêm con collection, hàng đi mà tiền không lại, đừng ngồi trách ai. Hồng Kông, Iran, Iraq, chọn cô advance payment là hay. Khôn ngoan chọn thêm LC, sợ gì bạo loạn tới là cân luôn. Ôi, vậy là tình hình chính trị cũng rất quan trọng trong việc chọn phương thức thanh toán. Để hàng tránh đi một lần nhưng tiền không về mãi mãi. Hãy cẩn thận mọi người nhé. Mẫu chuyện 2, Partner Information, tình yêu thời hiện đại. Dựa vào thông tin nào để quyết định phương thức thanh toán với một người xa lạ? Chuyện kể rằng Ích và Y mới quen nhau qua mạng. Ích ở Việt Nam, Y thì xa tích tận nước bạn Lào. Ích băn khoăn không biết nên gửi hàng cho Y như thế nào vì mới quen nhau nên cũng chẳng biết mặt mũi ra sao. Này thì có thông tin mới dễ dàng quyết định. Lao đầu vào stock Facebook, và reputation in trading của công ty Y. Ích đã có những quyết định không thể nào đúng đắn hơn và thương vụ bạc tỷ này. Nếu Y có reputation in trading quá thấp, kiện cáo liên miên, Ích sẽ không ngại ngùng mà chọn advance payment hay LC để có ngân hàng đứng ra bảo lãnh giúp mình. May sao, Y có profile không thể đẹp hơn, với reputation in trading cao ngất ngưỡng và chưa có dính líu đến scandal kiện cáo nào. Lần này thì collection hay open account, Ích cũng chịu hết. Vậy là dù băn khoăn nào, chỉ cần rõ thông tin về công ty thì đều giải quyết được rồi. Mẫu chuyện 3, Customer Relationship. Này thì nằm trong tranh mới biết tranh, thật không có rợn. Sau khi đầu tư mở rộng quy mô sản xuất, mở rộng thị trường để thu hút được nhiều khách hàng hơn, công ty X đã tìm được một khách hàng tiềm năng lớn ở Mỹ là công ty Y. Trong lúc thỏa thuận, công ty Y có đề nghị sử dụng phương thức Open Account. Anh X vì sợ rằng công ty Y sẽ là khách hàng giao dịch một lần và biến mất mãi mãi, do đó nhanh chóng từ chối Open Account và đề nghị dùng Advance Payment hoặc ít nhất cũng là dùng Irrevocable LC. Sau một thời gian thỏa thuận, cuối cùng cả hai đã quyết định chọn Irrevocable LC để tạo tiền đề cho một mối quan hệ lâu dài. Qua vài lần giao dịch với nhau, công ty X và công ty Y đã không còn tốn thời gian trong việc thỏa thuận phương thức thanh toán nữa. X thấy rằng Y bên ngoài thì nhiều tiền, bên trong thì biết giữ chữ tín, nên mỗi lần giao dịch với nhau, Open Account luôn là phương thức win-win đối với cả hai. Mẫu chuyện 4, Cash Flow Control, vì đâu tình ta nên nỗi. Gần đây dịch bệnh lan tràn khắp nơi, kinh tế cũng bị ảnh hưởng ít nhiều, tình hình tài chính của công ty X cũng vậy. Chuyện là X đang muốn mua món hàng của công ty Y mà khổ nỗi Covid thế này thì tiền nào ngay được. X đành hẹn khơi cho chuẩn bị nên dùng Open Account hay Defer LC. Nhưng đời nào có dễ dàng,
Một phần sợ ít bom hàng mình, một phần cũng đói kém. Y kiên quyết với Advance Payment vì cần tiền để chuẩn bị lô hàng này. Sau cùng, cả hai chẳng thương lượng được với nhau. Ít không có lỗi, Y không có lỗi, lỗi tại không có tiền. Ít đành hẹn Y hợp tác khi nào Y có đủ tiền. Đôi khi việc lựa chọn phương thức thanh toán phải phụ thuộc vào khả năng tài chính hiện thời của cả hai bên. Liệu người mua và người bán có đủ tiền và hàng sẵn sàng chưa? Mẫu chuyện 5, Risk of Price Change. Yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Nhưng khi tiền giữ tình ta thì thôi em nhé, hẹn ngày khác thăm. Mỹ ơi, ta bảo Mỹ này, ta đây ở Pháp bán rượu bao ngon. Rượu ngon phải có bạn hiền, chốt đơn nhanh gọn 5.000 euro. Huống hồ thanh toán DP, tiền trao cháu múc ngại gì hỏng mua. Nhưng đời lại lắm bất ngờ, sau dăm 3 tháng đô la lao đầu. 1 ơ hồi đó 1 đô, bây giờ lại có thêm 0,1. 5.000 đô giá hợp đồng, nhưng tiền phải trả 5.500. Mỹ nghe xong giận tím người, bày mưu tính kế quỵt luôn lô hàng. Mùa thu chim hót rộn ràng, rượu về ở cảng sớm chưa ngóng chờ. Sếp về thanh toán DP, giấy tờ còn đó, hàng thuộc về France. Ngân hàng không chế chứng từ, chứ đâu thể ép, Mỹ ơi trả tiền. Pháp giờ khóc một dòng sông, thành phần trách phận bị bom lô hàng. Bụt hiện lên bảo Pháp rằng Mỹ đít bị đắt, đúng không cả nhà? Pháp bèn hối hả đi sale, nhưng tiền lên xuống kiếm ai mua giùm. Bất lực thôi Pháp nhủ rằng rượu thì càng ủ càng ngon lo gì. Như vậy, để hạn chế được rủi ro thay đổi giá, thanh toán bằng LC hoặc ứng trước sẽ được ưu tiên hơn so với phương thức ghi sổ hoặc nhờ thu. 6. Nature of Order. Ai muốn ăn heo nào? Người ăn không hết, kẻ lần chẳng ra. Dạo này thị trường heo giá cao quá, nguồn cung trong nước khan hiếm. Thế là mấy chú heo Thái Lan được dịp du lịch sang Việt Nam, và mấy bạn Thái được dịp làm giá với mấy bạn Việt Nam khi thanh toán. Thanh toán advance đi mấy bạn, tiền trao cháu múc thôi, không thì khỏi có lợn bình ổn mà ăn nhé. Nature of Order là khi hàng hóa của bạn có nhu cầu lớn trên thị trường. Nếu vậy, người mua của bạn sẽ linh hoạt hơn trong thanh toán để mua chúng. Mẫu chuyện số 7, Competitor Offer Terms. Người ấy là ai? Mấy bạn nghĩ sao? Sáng thứ Hai đến công ty, đang thưởng thức ly cà phê đầu tuần thì sếp réo gọi: công ty cần một lô bông về may áo gấp, nhưng giá phải bao tốt em nhé. Đúng là tin sét đánh như những ngày đầu tuần. Sau 7749 ngày quay cuồng tìm bên cung giá tốt, cuối cùng cũng có hai bên phù hợp. Nhưng một bên bắt mua trả tiền liền. Bên kia thì đại diện sale vừa mặt mũi sáng sủa, vừa ngọt ngào đáp: anh có open account nhé em. Thế thì sếp ơi, em biết seller là ai rồi. Trong một thị trường quốc tế với nhiều đối thủ cạnh tranh bán cùng một mặt hàng, điều kiện thanh toán thiện chí hơn từ ông nhà hàng xóm có thể khiến bạn vụt mất một đơn hàng tốt. Thế nên due diligence nào, thăm dò tình hình đối thủ và liên hệ đối tác để cùng bàn bạc một cách thiện chí nhé. Và để tổng kết lại 7 yếu tố chọn phương thức thanh toán, chúng ta cùng review lại bằng bảng tóm tắt dễ hiểu sau. Đây cũng là phần cuối cùng của Đài Tiếng Nói Ngoại thương số 1721 lần này. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay yêu cầu cho chủ đề sắp tới, các bạn đừng ngại ngần mà gửi thông tin về chương trình theo website www.congaxindẹp hãy cho chúng em điểm cao nhé.com. Xin chào và hẹn gặp lại chương trình lần sau.